Đây chính là tập đầu tiên trong một hành trình đặc biệt mà Khoai đã đi trong tháng vừa qua. Nơi đây giáp ranh với Lào, giáp ranh với lại sông Mekong, có nhiều món ăn ngon, có nhiều cách chế biến món ăn độc đáo và có cả sự giao thoa văn hóa với lại người Việt Nam mình. Khoai cũng rất may mắn khi được ăn những món ăn ngon nhất nhì và những món ăn bình dân gần gũi nhất nhì ở nơi đây. Mà không những được ăn ngon không đâu, Khoai còn được đi du thuyền nữa. Cái chiếc du thuyền này chứa được 20-30 người luôn. Và chỉ có riêng một mình nhóm Khoai được ngồi trên đó. Cảm giác đi ra giữa hồ mát lắm luôn á. Khoai kêu du thuyền vui vậy thôi chứ thiệt ra nó là một cái nhà bè lơ lửng giữa mặt hồ. Lần này thì Khoai còn được gặp rất nhiều cô chú dễ thương, rất nhiều người đặc biệt. Và trong đó có cả những người gốc Việt nữa. Giờ thì mời mọi người du lịch Thái Lan cùng Khoai nha. Chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Sau lưng Khoai là bạn Khoai và mấy đứa em của Khoai. Và ngày hôm nay Khoai đang ở Sakhon Nakhon. Có một chiếc trực thăng đang bay trên đầu Khoai. Việt Nam mình thì hiếm khi qua cái tỉnh này để du lịch lắm, vì đây là một cái tỉnh nằm ở phía bắc, đông bắc của Thái Lan, giáp với Lào. Bây giờ thì mình sẽ cùng nhau đi ăn sáng một cái món ăn rất quen thuộc với người Việt Nam mình. Và tiệm ăn của mình ngày hôm nay sẽ nằm ở phía bên kia đường. Mọi người có đoán được đó là món ăn gì không? Wow, Sawadee-krap. Can I use my camera? No. Yes, thank you. Nhìn cái cách làm món ăn này, Khoai nghĩ là bà con cô bác mình cũng đã đoán được món này là món gì rồi đúng không? Vì nhiều lý do về lịch sử, địa lý, chiến tranh, cho nên là khu vực này 60-70 năm trước có một bộ phận người Việt Nam mình di cư sang, đồng thời mang theo rất nhiều cách nấu những cái món ăn ngon, những món ăn truyền thống của Việt Nam. Đó là lý do ở nơi này có sự giao thoa văn hóa, có sự giao thoa về ẩm thực. Đang chăm chú quay cách làm món ăn thì có một cô kêu lên: ôi, người Việt Nam kìa. I'm from Vietnam. Yeah. Yeah. Ủa chị? Dạ? Bác với Việt Nam như nhau. Vậy bác qua đây lâu chưa? Đẻ ở đây. Đẻ ở đây, nhưng mà vẫn còn nhớ tiếng Việt. Bố mẹ là tản cư lại rồi. Dạ. Cô có về Việt Nam không? Chưa quen đi rồi. Chưa bao giờ về. Nhưng mà mình sinh ra ở đây. Và mình học tiếng Việt. Tiếng Việt là mình học từ ba mẹ thôi. Ồ, học từ ba mẹ. Dạ. Món này ở đây mình vẫn gọi là bánh cuốn hay là gọi theo tiếng Thái? Bạc mo. Người Thái gọi là bạc mo. Dạ. Ở Việt Nam có không? Dạ, có, món này con ăn hoài luôn. Có bò trứng không? Dạ có. Mà con lại thích ăn với lại thịt bằm và nấm tay mèo mộc nhĩ á cô. Mộc nhĩ là cái gì vậy? Mộc nhĩ là nấm tay mèo. Nấm tay mèo. Nấm tay mèo họ bổ ở theo phải không? Dạ. Đấy thì họ bổ ở cánh tay mèo. Dạ. Thì dài này. Dạ. Họ bổ ở đấy. Dạ. 1, 2, 3 là ăn chung với nhau. Sai. Nếu mà không no thì lấy thêm cái ni hay là lấy lấy mỗi thứ. Dạ, mỗi thứ một món đi. Để mà chụp ảnh hè. Dạ. Ok. Dạ, cảm ơn cô. Và đây chính là món bán chạy nhất của quán, một cái món ăn kết hợp giữa bánh đập và bánh cuốn, nhìn rất là hấp dẫn, cho nên là Khoai quyết định là kêu món này ra ăn liền. Khao kiệp xay hành. Khao kiệp xay hành. Xay là bò, hay là cái trứng. Dạ. Bánh đa bò trứng. Gọi là bánh đa bò trứng. Ui, cái này nhìn đẹp quá cô. Cái này khay muôn. Khay muôn. Anh ấy khay đào. Khay đào. Ok. Khay hấp. Dạ. Nước chấm thích cay rồi nhá, thích chua rồi nhá, là chanh để ướt để cho. Cho con thêm ớt đi cô. Được. Dạ. Rồi, mâm đồ ăn của mình ngày hôm nay đã hoàn thành, gồm có 1, 2, 3, 4, 5 món và thêm cái dĩa chả ở đây. Ở ngoài có bánh đa, ở trong là có hành phi. Thôi cứ giật nó ra đi. Và sẽ chan một xíu nước mắm vô. Nước mắm ở bên đây sẽ hơi khác, nước mắm Việt Nam mình là hơi kẹo hơn nè. Và thơm mùi tỏi lắm. Thôi chỉ cần múc lên và chan về thôi, đã thấy có mùi tỏi bốc lên rồi. Bự á. Giống như là một sự kết hợp giữa món bánh đập và bánh cuốn nhân thịt bằm cho xào hơi khô, không có nấm tay mèo mà thay vào đó là hành lá rất nhiều.
Nước mắm thì hơi mùi tỏi ớt, nó nghiêng về vị ngọt giống nước mắm kẹo mà mình ăn ốc ở miền Nam á. Giờ thì Khoa sẽ thử cái bánh cuốn truyền thống nha. Cái bột bánh cuốn bên ngoài dẻo, nhìn thấy được phần nhân ở trong. Chan nước mắm vô. Ở đây mình ăn bằng muỗng với nĩa. Hành phi thơm lắm luôn á. Bột bánh thì dẻo, mỏng vừa phải và nhân thì nhiều. Cái này nhìn đẹp nhất luôn nè. Cái này là gồm cái bánh cuốn tráng một lớp trứng mỏng ở trong, xong rồi bỏ nhân nên nhìn cái màu nó có màu cam cam, màu vàng vàng của lòng đỏ trứng. Quá bự luôn. Nó cũng tương tự cái bánh kia, có điều khi mà có trứng á, cái cảm giác nó béo hơn, thơm hơn. Ở đây Khoa cảm thấy thích nhất là vì nhân quá nhiều. Mình ăn mình cảm giác là nó ngập nhân trong miệng. Có một điều mà Khoa không thích là thiếu nấm tơi nèo, nấm mộc nhĩ. Chả lụa ở đây cũng khá giống ở Việt Nam mình, mà Khoa cảm giác có một xíu mùi giống như mùi xì dầu vậy á. Ngoài ra cô còn có cả bánh cuốn trứng lòng đào. Mọi người tới đây mà ai mà thích ăn lòng đào chảy chảy thì nhớ gọi món này nhé. Và chúng ta đã kết thúc bữa ăn ngày hôm nay với rất nhiều dĩa màu hồng trên bàn. 360 bạc hả cô? Dạ. Ok, chụp hình nha. Nhớ lắm. Rồi. 2, 3. Rồi nha, sang chơi lại chơi đây nha. Dạ. Giờ làm sao giữ liên lạc được ta? Để. Giờ xin Facebook của cô để giữ liên lạc. Nè, thành chơi bạn thành rồi, thành rồi. Dạ, chúc mừng cho con mình khỏe làm ăn phát tài nha. Dạ, con cũng chúc cô là bán lúc nào cũng đông khách. Sa tu. Dạ rồi, con về. Dạ. Chúc mừng mình khỏe làm ăn phát tài nha. Dạ, con cảm ơn hai cô nhiều. Hẹn gặp lại sau. Dạ. Dạ. Giờ Khoa sẽ lên xe để đi ra sân bay. Đi thuê một chiếc xe 4 chỗ để mấy anh em đi qua đi lại ở Thái Lan tiện hơn. Mấy cô vẫn đang đứng chờ. Từ chỗ ăn sáng cho tới sân bay là khoảng 15 phút chạy xe. Thiệt ra đáng lẽ là mình có thể thuê xe từ ngày mà đáp sân bay xuống, nhưng mà tại vì lúc đó mệt quá, với lại nguyên ngày hôm đó không có chị tính đi đâu, cho nên mới để qua ngày hôm nay mới thuê xe là vậy. Chỗ này là một sân bay nhỏ thôi, tại vì cái tỉnh này cũng không quá nhiều dân cư á, cho nên là bây giờ mình sẽ đi qua phía bên kia. Có một cái quầy mà người ta chuyên cho thuê ô tô, chuyên cho thuê xe hơi. Khoa thấy người ta để bảng giá này 800, 1.000, 1.200 cho tới 2.500 một chiếc. Thật ra giá này so với giá ở bên mình là rẻ đó. 1.000 bạc là khoảng tầm 700.000 tiền Việt Nam thôi. Kiểm tra trước đã, xem có chày chùa ở đâu không. Mình sẽ quay một vòng luôn. Khoai nhờ mọi người trên mạng nhìn xe với Khoai nha, để lỡ mình trả xe có hư gì thì mình còn bằng chứng. Nhìn xe cũng không hư gì hết. Có một xíu chày sơn ở đây. Chỗ nào chày, chỗ nào chóc sơn, bạn sẽ ghi lại hết. Người ta sẽ chụp hình Su đứng chung với xe. Đó, mốt lỡ có gì là Su chịu trách nhiệm. Có một cái điều đặc biệt nữa là chiếc xe này là cái chỗ lái nằm ở bên tay phải, và đường chạy thì ngược với Việt Nam mình là chạy bên tay trái. Đó là sẽ phải cần thời gian để mà làm quen với chiếc xe cũng như là đường xá bên này. Nãy giờ ngồi lo thủ tục mà thuê chiếc xe này hết 2 tiếng đồng hồ luôn, nên mọi người nếu mà thuê xe thì có thể là trừ hao thời gian nha, 1 tiếng 2 tiếng gì đó, tại vì mấy bạn ở đây thì tiếng Anh cũng tương đối thôi, cho nên là mình phải dùng Google Dịch để mà nói chuyện. Nhưng mà đổi lại thì mọi người cũng rất là dễ thương và ai cũng rất là nhiệt tình và thân thiện á. Ở đây nhà truyền thống Khoai thấy người ta chủ yếu là xây kiểu nhà sàn. Tất nhiên là nhà hiện đại bây giờ thì mọi người cũng xây kiểu kiên cố bê tông rồi, nhưng mà mấy cái nhà truyền thống bằng gỗ này thì vẫn là nhà sàn. Làm mình liên tưởng tới mấy tỉnh ở Tây Nguyên ở Việt Nam mình. Giờ thì mình sẽ cùng nhau đi đến một cái chỗ ăn trưa rất là đặc biệt và khác biệt.
Cái cách ăn này nó làm cho Khoai liên tưởng tới miền Tây á, tại vì nó sẽ linh đinh trên sông nước, trên một cái mặt hồ rất là mát mẻ. Hy vọng là cái quán ăn ngày hôm nay người ta mở cửa. Dạ. Đây, phim đây nè. Không ai hết. Yeah, có mở cửa là mừng rồi. Tại có chiếc xe đậu phía trước là có nghĩa có một cửa, có người ăn. Rồi. Ôi, cái khóm này màu hồng dễ thương nè. Những căn nhà nổi trên sông này là một mô hình ăn uống mà rất là thú vị khi mà Khoai nhìn thấy ở Thái Lan. Mỗi cái nhà bè sẽ có một cái động cơ riêng và nó có thể trôi ra giữa hồ, lên đên giữa hồ. Chúng ta có thể ngồi đó ăn 20 người, 30 người. Có cả loa để mà phát nhạc, riêng tư và mát mẻ. Sawadee krap. You can speak English. Chúng tôi muốn lên bè ngồi ăn. เราอยากนั่งแพกินข้าว Này là. Oh. This way. สีส้มเนาะครับ เข้าวัดทะลุอีกฝั่งหนึ่งสีส้มนะนู่น Let's go today. นี่ผมตัวนี้ไม่ได้ใส่ Hôm nay ở chỗ này không có bán nên anh chỉ là phải qua bên kia. เข้าวัดนี้ Cảm ơn. Rồi, mình đã tới. Thiệt chứ bộ. Ủa, có đi được không anh? Được, kiếm chỗ đậu lại thôi. Để xe đâu? Mọi người sẽ nhìn thấy ở Thái Lan, bà con ở đây rất thích những cái màu sắc hơi nổi một chút, ví dụ màu xanh lá này, hoặc là màu cam, màu hồng. ลุงแพใช่ไหมครับ เท่าไหร่ ชั่วโมงแรก300ครับ Ok. Hình như là 300 bạc cho giờ đầu tiên và 100 bạc cho những giờ tiếp theo. Menu 100% tiếng Thái luôn. 180, 200, 250. Cá hấp chanh là 200, 250, 300. Ở cho tôi. Rồi cái món gì mà món gọi cho tôi 100 bạc. Món gọi. Cá chanh là 200. เปล่า Dạ. Yes. พี่จะนั่งนี่หรือว่าลงแพใช่ไหมครับ Yes. เอา Mặc dù hai bên không hiểu gì hết nhưng mà hiểu nhau bằng suy nghĩ mọi người. Ở phía xa xa mọi người sẽ thấy có một cái bè đang được trôi lang thang trên hồ. Này là cá rô phi. Anh sẽ bỏ sả vào phía trong cá. ตะไคร้ให้มันหอมครับ Điều đặc biệt của món ăn này là chúng ta sẽ phủ bên ngoài con cá một lớp muối dày. Cá nướng muối là một trong những cái món ăn truyền thống của bà con người Thái, mọi người sẽ bắt gặp được rất là nhiều trong những cái chợ. Hôm nay Khoai rất là hên luôn, gặp được anh chị chủ tiệm rất là dễ tính, cho nên là Khoai xin vô trong đây để mà coi mọi người nấu món ăn ra sao. Ngày hôm nay thì là một cái ngày thứ tư trong tuần nên khá vắng khách, cho nên anh nói là không có đầy đủ những cái món ăn trong menu. Thành ra Khoai chỉ kêu được cái 3 dĩa, mấy dĩa đu đủ xôm tăm, xong rồi thơm dầm, rồi cá nướng muối. Ở trong miệng của cá có sả, còn bên ngoài là chỉ có muối thôi. Món thơm dầm khung này Khoai thấy có lá trúc nè, có nấm, có cà chua. Và anh đang nấu cho sôi lên. Đường thốt nốt hả ta? Anh có cái viên nấu thơm dầm. Thêm muối, đường. Trong viên tôm dâm nó đã có gần như đầy đủ gia vị, cho nên anh chỉ nêm thêm một xíu hạt nêm, muối, đường, bột ngọt thôi. Hình như cái này là một cái loại ớt sa tế, dầu ớt. Khi mà đổ vô thì Khoai nghe cái mùi ớt sộc lên rất là cay, và nó có cái màu của dầu ớt ra, và nhìn cái ớt nó nổi lên rất là đậm đặc. Và thành phần cuối cùng chính là tôm, ớt và ngò gai sẽ được bỏ lên trên cùng. Wow. Cái này là tôm dâm nước trong. Thường mọi người ăn mà cái tôm dâm mà có sữa đặc và nước cốt dừa thì sẽ là một cái loại tôm dâm. Rồi xong, Khoai vừa nói luôn.
sữa đặc. Nước cốt dừa sẽ được để vô trong cùng. Cái nước cốt dừa này sẽ làm cho cái tôm dum của mình có vị béo và có cái màu đục đục đặc trưng. Và như hồi nãy Khoa có nói, vị chua sẽ là cái vị không thể thiếu trong cái món này, nên là anh sẽ dắt vô đây 2 miếng chanh. Thật ra một người Thái cũng rất là thích vị đắng, cho nên cái việc mà không bỏ hột chanh cũng là bình thường á. Rồi. Ở phía trong đây thì chị này đang làmส้มtấm. Khoai nghĩ là Khoai sẽ ăn 5 trái ớt thôi. Chị sẽ lựa đúng 5 trái ớt, bỏ vô trong cối này. Tỏi và đâm nhuyễn ra. Và đặc biệt là vắt chanh xong chị sẽ bỏ luôn cả cái vỏ chanh vô trong đây, vì cái mùi vỏ chanh cộng với lại cái vị đắng đắng của vỏ chanh cũng sẽ tạo nên vị đặc trưng của món này. Cà chua sẽ tạo lên cái vị chua. Cà chua nó là một dạng umami với mọi người. Đường thốt nốt. Rồi. Mắm này chính là tạo nên cái mùi hương và cái vị đậm đà đặc trưng của món gỏi đu đủ Thái Lan. Đu đủ đã được bào sẵn ở trong bột và chỉ bỏ trong thùng đá để cho nó giữ giòn lâu. Khi mà đu đủ được bỏ vô á, mọi người sẽ thấy chị đâm rất là nhẹ tay, chủ yếu là trộn đều cho nó thấm gia vị thôi, chứ không có đâm quá dập đu đủ nữa. Đây là con ba khía đã được rửa sơ qua nước. Và chỉ bỏ ba khía vô trong đây luôn. Wow. Con sẽ đi theo cô. Trời nắng quá, nhưng không sao, chúng ta đã có một chiếc du thuyền ở đây rồi. Du thuyền màu xanh lá cây, rèm hồng, sàn cũng hồng luôn. Có 4 đứa mà nguyên cái bàn này chắc là tiếp được 20 khách luôn á. Khóc khinh khóc. Sẽ đốt lửa ở dưới, nó giống như một cái lỗ cù lao vậy mọi người. Lửa sẽ cháy ở trong và xung quanh đây của mình sẽ là cái thơm dum. Rồi, khoai đậy lại cho nó sôi nha. Ở đây thì chỉ làm cho Khoai tới 3 loạiส้มtăm khác nhau. Một cáiส้มtăm có cải chua, một cáiส้มtăm ba khía và một cáiส้มtăm truyền thống bình thường chỉ gồm đu đủ thôi. Wow, nước nhìn trong lắm, mọi người có thể nhìn thấy đáy ở dưới luôn. Giờ thì chúng ta khởi hành để đi ra giữa hồ. Bên kia có một chú lái một cái ghe nhỏ để mà kéo cái bè của mình đi. Cái ghe này được kết nối với lại cái bè. Thật ra là bè của mình cũng có một cái máy động cơ riêng. Cảm giác đi ra giữa hồ mát lắm luôn á. Nghe cái tiếng máy nổ làm Khoai nhớ miền Tây. Wow. Bây giờ thì bè của mình đã tới được. Chú sẽ có sẵn một cái neo ở đây. Cái neo là được đánh dấu bằng một cái phao. Phải có đem theo đồ bơi là hồi nó mình nhảy xuống đây bơi luôn là đúng bài luôn.
Sau bên kia chúng ta có một cái bè khác đang cạnh tranh vị trí, và bên đó người ta đang bật nhạc sống rất là sôi động. Ở đây á, chủ bè còn cho mình một cái loa karaoke. Chú đó là có số điện thoại cần thì gọi. Okay. Ok. Ok. Chào khuyên khớp. Giờ thì chú và cô sẽ lên lại cái ghe nhỏ này để vô trong đất liền. Mình sẽ ngồi đây và ăn trưa. Bây giờ thì mời mọi người ăn trưa cùng với nhóm Khoai nha. Hôm nay chúng ta có cá nướng, gỏi đu đủ và cơm chiên. Anh đang gỏi tôm yum trước. Ăn đi mọi người, Thị ăn đi Thị. Đu đủ giòn, chua ngọt ngọt, cay. Tóc gió hơi bay luôn, ngoài này gió lớn mọi người. Món ăn thì khác. Trời, bụi bay về mắt không à. Tóc nó bay nhưng mà tao tính là thấy ghê đúng không? Thấy ghê luôn á. Thấy ghê mà. Dựng lên như sư một cú. Nhưng mà hài không? Vậy luôn vậy. Vậy đi. Nhưng mà mình phải bỏ vô cái bắp cải này nhiều vô ăn mới đã. Bắp cải ở đây á. Bắp cải ở đây á. Nó biết bay mọi người. Gió thổi. Bắp cải ở đây rất là ngọt. Mà Khoa thấy á, gỏi đu đủส้มtăm ăn với bún như vậy là một sự kết hợp rất là ngon luôn á. Mọi người đừng có nên nhúng bún vào trong đây luôn, tại vì người Thái người ta làm đậm đà lắm. Mình bỏ bún vào trong cái dĩa gỏi luôn thì nó thấm nhiều, sẽ mặn. Hành tím, lá trúc, ngò gai, sả. Giờ Khoa sẽ chen vô đây. Gió quá. Miếng giấy Huyền, miếng giấy Huyền. Ăn như vậy á, cứ sợ là mình gấp cái mắm ở trongส้มtăm á, gió thổi nó bay lên cơ mặt. Dạ, muối mặn. Ồ, nhìn ngon quá bộ. Rồi, Khoa sẽ lấy một miếng cá. Có xương, thịt cá ngon. Cái nước chấm thì thơm mùi rễ ngò, chua chua ngọt ngọt. Bình thường mọi người khi mà nhìn thấy dọc cái bờ hồ này sẽ thấy có cả 30-40 cái căn bè như vậy. Là cuối tuần thứ Bảy Chủ nhật Khoa nghĩ sẽ rất là đông. Nhưng mà vì ngày hôm nay Khoa đi vào ngày thứ Tư cho nên là vắng. Anh chủ quán anh nói là ngày thường là nguyên cái menu 2 mặt của ảnh là món nào cũng có hết. Nhưng mà hôm nay thì chỉ còn một vài món thôi. Không sao hết. Vắng như vậy cũng có cái hay là mình sẽ yên tĩnh hơn và mình sẽ được xin vô trong bếp để mà quay những cái công đoạn nấu của anh chị chủ. Bây giờ thì chắc là Khoa sẽ gọi điện thoại để nhờ cô chú vô ra ngoài này rước kéo cái bè của mình vô trong lại. Ăn no say rồi. Hay rào khao bài. Khoa đang dùng Google Dịch để mà tìm cái chữ cho chúng tôi đi vô là sao. Thì Google Dịch nó nói là hay rào khao bài. Hay rào khao bài. Giờ Khoa sẽ gọi số điện thoại 65 Sawanika. Hay rào khao bài. Hay rào khao bài. Thank you so much. Cảm ơnครับ Okค่ะ Ôi, người ta hiểu. Yeah, quá xịn. Hôm nay mình đã nói được tiếng Thái rồi. Giờ thì chú đang ra để mà rước khoai. Giờ thì tàu đã cập trở lại bến cũ. Anh chủ quán anh đang ra để mà ảnh phụ neo cái bè lại. Mai mới học một câu tiếng Thái, con sẽ thử nói xem ảnh phản ứng ra sao.
อาหารวันนี้อร่อย ครับผม อาหารวันนี้อร่อย อร่อยเลยค่ะ อร่อย ขอบคุณค่ะ Ngày hôm nay mình ăn hết 1.225 bạc. ขอบคุณค่ะ Thank you so much. Cảm ơn khắp. Giờ thì mình sẽ cùng nhau đi về lại trung tâm thành phố và mình sẽ đi tham quan một cái địa điểm cũng rất là dễ thương. Mọi người đi cùng Khoa nhé. Mọi người sẽ nhìn thấy một con gấu lớn màu xanh nước biển ở trước cổng. Và chỗ tới tiếp theo của chúng ta đã đến rồi. Không biết có đón khách du lịch không nữa. Sau khi mà Covid đó mọi người, thì hầu như những địa điểm du lịch nó thay đổi nhiều lắm. Hôm nay vắng vậy ta, không thấy ai hết. Trong đây có một tiệm cà phê với lại có một cái chỗ để mà hướng dẫn mình làm cái điều rất là dễ thương. Đây, bãi xe bên đây nè Xuân. Vắng quá mọi người, không có một khách du lịch nào hết. Giờ chắc Khoai cứ đi vô đây thử. Dễ thương ha. Ở trong đây cũng yên tĩnh lắm luôn á. Mình có thể nghe thấy tiếng chim hót. Hầu hết những cái vải mà mọi người thấy màu xanh xanh nè là đều được ở nơi đây tự nhuộm, tự làm. Sawadee. Dạ. Bên đây có chị này, chị đang dệt vải. Sawadee. Có một cái khung cưỡi ở đây. Đó là con thoi. Cảm giác cứ mỗi giây con thoi nó đưa qua đưa lại một lần. Đúng là người ta ví thời gian giống như con thoi nó đưa qua đưa lại thì cũng có lý do ha mọi người. Cái miếng vải của mình sẽ được tạo thành những cái lớp chỉ so le nhau á, và vuông góc nhau. Thì đây người ta đã phân thành 2 lớp so le như vậy. Trong con thoi đó sẽ có 2 cái cuộn chỉ, mọi người thấy không? Khi mà người ta nối chỉ vào trong thì cái sợi chỉ đó nó sẽ theo cái con thoi, nó được đan vào giữa cái lớp chỉ này. Thì cọng chỉ nó sẽ được đan qua, xong rồi đan lại. Mọi người sẽ thấy tấm vải của mình sẽ có những cái hoa văn xanh, xong rồi trắng, xanh rồi trắng. Mọi người muốn cái hoa văn màu gì thì mọi người sẽ đổi cái con thoi có cái cuộn chỉ màu đó ở trong. Bây giờ chị sẽ dệt tiếp cái lớp màu xanh nước biển nè. Tay của chị sẽ cầm một cái sợi dây, giật như vậy thì cái con thoi sẽ được đẩy qua đẩy lại. Mỗi lần con thoi đưa qua thì sẽ có một cái lớp chỉ sẽ được kẹp vào trong đây lại. Thank you. Cảm ơn khá. Thank you so much. Mình sẽ đi vô phía bên kia để mà kêu một ly nước ra đã. Đây là cái bản đồ của khu này rộng lắm. Mình đang ở số 14. Kiếm chỗ cà phê hoặc là kiếm chỗ nhuộm vải đi. Excuse me. Where the coffee station? Coffee? Water. Yes. Ủa? How much? How much? No. Hình như có. Cảm ơnครับ. Ủa không lấy tiền hả? Không lấy tiền. Cảm ơnครับ. Đóng cổ lại cho chị. Free. Free. Thank you so much. Cảm ơnครับ. Ở đây gần giống như là một quán cà phê mà trải nghiệm. Mình có thể vô trong đây coi mọi người dệt vải và mình có thể tự tay nhuộm vải và làm nên những cái món đồ dành riêng cho mình. Cái cây này là cái cây để làm ra màu á mọi người. เราไปแช่น้ำเหมือนในรูปต้นคาม ต้นขาม แล้วเอาไปหมักเราจะได้สีครามสีดำ Ở phía sau chỗ này người ta có trồng một cái mớ mấy cây chàm cho khách tham quan có thể nhìn và biết được cây chàm ra sao. Tất nhiên là cái cây chàm dùng để nhuộm vải thì Khoa nghĩ nó sẽ phải già hơn và nó có cả những cái trái ở đây nữa. Khi cái trái chàm đó người ta cũng đem vô để mà giã nhuyễn ra, trộn chung với lại vôi, trái và lá và ủ lên men trong khoảng vài tháng trời. Khi mà nó lên men nó sẽ ra một cái màu vàng vàng. Khoa nghĩ là cách nhuộm chàm ở đây nó cũng sẽ có nhiều nét tương đồng với bà con ở vùng cao Việt Nam mình.
nhất là bà con người Dao nè, người Mông, tất nhiên là còn nhiều bà con dân tộc thiểu số khác cũng dùng cái phương pháp nhuộm chàm để mà tạo màu cho quần áo. Và một điều kỳ diệu để xảy ra, cái màu vàng của chàm nó lại biến dần dần sang màu xanh dính trên vải. Và cái màu xanh này nó rất là đẹp nha. Màu xanh chàm là một trong những màu mà Khoai rất thích, giống như màu áo của Đan Mạch nè. Hoặc là mọi người sẽ nhìn thấy những cái vải ở đây, nó có cái màu xanh lơ lơ, lam lam đậm đậm. Khoai sẽ xin thử nhuộm. Đây là những cái áo thun trắng chưa có nhuộm màu. Thì cô sẽ lấy những cái cọng dây thun cô cột như vậy. Những cái cột như vậy khi mà mở ra thì cái phần mà siết bởi dây thun này nó sẽ không có thấm nước được, vì áp lực ở chỗ này nó quá cao thì nước sẽ không thấm vô, mà nước chàm không thấm vô thì nó sẽ trắng. Còn chỗ này vẫn là màu xanh, khi mình mở ra thì nó sẽ thành một cái vòng bông màu trắng rất là đẹp. Hay còn cái chỗ này cũng vậy, cô cũng siết một cái chùm cứng ngắc luôn. Phú ở lông bên đây bà Phú. Ở lông bên đây. Cái mùi của cái nước chàm này nó sẽ hơi thủm thủm mọi người, nhưng mà không sao, nó vẫn nằm trong cái mức độ là mình có thể chịu đựng được á. Cái vải của Khoai là vải cô tông bình thường thôi. Còn bình thường bà con ở vùng cao thì Khoai thấy bà con dùng vải lanh để mà nhuộm chàm. Vải lanh thì làm từ cây lanh, cái cây lanh là cái cây nhìn nó giống cái cây ấy á. Thì Khoai sẽ để hình cái cây lanh ở trên đây để mọi người có thể tưởng tượng ra. Mấy lần trước Khoai đi du lịch ở Hà Giang thì Khoai cũng có tham gia vào cái việc mà dệt vải lanh hoặc là nhuộm chàm. Những cái cột như vậy nó sẽ là cái áp suất, nó khiến cho nước không thấm vô sâu được bên trong. Thì thành ra là cái chỗ này nó sẽ bị nhạt màu. Hoặc là ở đây người ta có bọc cái bịch ni lông lại luôn. Thì cái chỗ bịch ni lông này là cái nước nhuộm nó cũng không vô trong được, là ở chỗ này nó màu trắng luôn. Mình phải bắt bỏ cái nước ra. Mình sẽ bóp như vậy một khoảng thời gian, xong mình sẽ dắt khô nó đi, xong rồi mình lại hộp vô mình bóp tiếp. Thật sự là rất mỏi tay nha mọi người. Nãy giờ Khoai bóp như vậy được 20 phút nè, rồi. em màu xanh nè, thấy chưa? Ồ, Xanh rồi nè. là làm cái này là đòi hỏi cơ tay của mình phải rất là khỏe. Đó, màu nó hơi lợt một chút mọi người. Mình chẳng gì đây, nhóm là cả kẹ. Ta-da, đây là cái bông của Khoai. Trời. Tông ní đây. Nhưทางนี้ เอาทางนี้ขึ้น ทางนี้ นี่แบบนี้นี่ Đẹp không? Ở nhà mẹ kêu giật rồi không giật. Đi qua Thái Lan. รักนมใสเลยก็เห็นอันนี้ก็มา Khoai thấy là làm cái này hả là phải bóp vải lúc mà nhuộm xong rồi giặt giò. Thành ra cái tay á hả phải đòi hỏi rất là khỏe. Khoai sẽ xin coi cái tay của cô. Ôi cái áo của Khoai xong rồi. วันนี้ก็อันนี้ก็จะพับบึ๊บบึ๊บบึ๊บบึ๊บบึ๊บใส่ถุงเอาไปหิ้วกลับบ้านเยี่ยมนะอย่าลืมถอดนะเยี่ยม Không hiểu gì nữa. Mình không hiểu cô nói gì nhưng mà Khoai nghĩ là chắc là con đang chọc Khoai á. บึ๊บก็ใส่ถุงแล้วก็หิ้วกลับXì thùng. ใส่ถุงแล้วก็หิ้ว Bỏ vô vali. Ở Việt Nam mình á, thì cũng rất là phổ biến cái việc mà nhuộm vải bằng màu chàm. Nhất là bà con người Mông vẽ hoa văn trên vải nó sẽ theo một cách khác cũng sáng tạo không kém. Sẽ dùng cái sáp ong nấu chảy ra, xong rồi vẽ sáp ong nó lên vải. Cái sáp ong nó dính ở trên vải thì nó sẽ ngăn cản cái vải nó tiếp xúc với lại cái nước chàm. Thành ra khi mình nhúng nguyên tấm vải xuống nước chàm thì tấm vải nó sẽ đen, sẽ xanh. Còn cái chỗ mà sáp ong nó sẽ trắng, nó sẽ tạo thành những cái hoa văn đẹp. Cái mà Khoai nhìn thấy được ở cái cách làm vải nhuộm vải chàm thủ công của người Mông á là nó sẽ tạo ra được những hoa văn rất là tinh tế, vì mình vẽ từng cái bằng tay một. Nhưng mà cái cách này ở bên Thái Lan mà Khoai nhìn thấy được, nó sẽ làm cho mình những cái hoa văn rất nhanh, đỡ tốn thời gian vẽ, nhưng mà nhìn tổng thể thì nó vẫn đẹp. Bên nào thì nó cũng có cái hay và thú vị riêng hết, cho nên là hôm nay mình lại học được thêm một cái điều mới rồi. Mấy con ngồi chọc con chiếu. Con chiếu chứ còn gì nữa. Mình sẽ đi theo bạn này đi vô cửa hàng để mà coi Này và đẹp mua. anh, mua cho mẹ anh. Ừ ha, Ồ, nhìn đẹp hay quá ha. Đẹp quá là đẹp luôn á.
Được nè, cái này mua tặng mẹ được nè. À. Wow. Ui, đẹp mọi người. Cái này hiền là chán hơn. Hãy vô luôn đó. Tự nhiên nay mình thành người mẫu của tiệm luôn. Giờ thì tụi mình sẽ tính tiền. Mỗi đứa đều lấy 1-2 cái áo. Wow. Có ai rất là thích mấy cái màu xanh mà kiểu đậm đậm như vậy á. Cho nên là mình sẽ mặc cái áo này để ngày mai đi quay clip luôn. 2.500 baht. Cảm ơnครับ Thank you so much. Cảm ơnครับ. Nãy giờ say mê đắm chìm trong cái khu mà nhuộm chàm này. Trời. Cái gì vậy? Bị rớt tiền hả cô? Cảm ơnครับ. Bị rớt tiền. Bây giờ thì trời cũng chiều rồi. Thiệt sự là Khoai cảm thấy rất đói luôn á. Cho nên là sẽ quyết định đi kiếm cái gì đó để ăn. số hôm nãy đúng mới rồi. đi ngang em thấy nè. Giờ mình sẽ quẹo trái vô đây. Trong đây là một cái giống như một cái trang trại bò và người ta có bán beef steak rất là nổi tiếng của khu vực này. Và nguyên đám sẽ vô đây để mà mua thịt. Ở trong đây mát thiệt sự chứ. Vậy ở đây sao? Ở đây hả? Hay là đi hẳn luôn? Đi hẳn một vòng đi ha. Ở trong đây là những cái trang trại người ta nuôi bò. Mọi người sẽ nhìn thấy là chỗ này là những cái nơi mà mình có thể vô và nhìn thấy mấy em bò được nuôi ra sao. Có nhiều cái khu nhỏ nhỏ như vậy. Và nguyên cái khu này cũng khá rộng. Và mình thấy cây cối như vậy rất là mát luôn á. Wow. Và mọi người ở đây đi vô những cái trang trại và đi mua thịt này nọ thì đi bằng xe hơi không à? Này gì ta? Hả? Chốt diễn thực phẩm mà. Đi ông nội ơi. Trời ơi, diễn thực phẩm tới chị ngồi kìa. Có một điều đặc biệt khi mà đi vô đây á, mọi người sẽ cảm giác là mình giống như đi qua một cái công viên hoặc là một cái khu bảo tồn thiên nhiên nào đó. Cây cối rất là xanh mát và toàn là cây cổ thụ. Xong rồi để đến được cái tiệm bán thịt này thì mình sẽ đi qua một cái trang trại để nhìn thấy được cách người ta chăn nuôi cũng như là sản xuất ra sao. Lý do mà Khoai chọn nơi này là một cái nơi để mình tìm hiểu về ẩm thực á, là vì thịt bò của nơi đây cũng là một đặc trưng rất nổi tiếng của người Thái. Vào năm 1976 á, Thái Lan đã có một cái chính sách rất là đặc biệt là họ yêu cầu là sẽ phải thúc đẩy cái việc tạo ra một cái giống bò, tạo ra một cái giống bò mà nó có tiêu chuẩn cao và phù hợp với địa phương. Cho nên là người ta đã dùng cái giống bò ở châu Âu kết hợp với giống bò ở Thái Lan và lai giống ra một cái giống bò mới có chất lượng thịt ngon, màu thịt đẹp, thịt mềm và không có mùi hôi. Hai cái tỉnh mà được chọn để mà lai tạo ra cái giống bò mới đó là Nakhon Nakhon và Nakhon Phanom. Và cho đến ngày hôm nay á, thì cái giống bò đó vẫn được xem là cái giống bò có chất lượng cao và ngon nhất nhì của Thái Lan. Cửa hàng ở trong đây thì người ta bán thịt tươi cho ai mà mua thịt đem về nhà tự nấu ăn. Nhưng mà ở phía trước đầu đường sẽ có một cái tiệm chế biến thịt bò từ bò của trang trại này. Có một cái tiệm bán beef steak. Nhưng mà tự nhiên thịt bò của Thái Lan mà ăn beef steak thì Khoai nghĩ là không thú vị bằng việc là mình sẽ ăn thịt bò Thái Lan trên một cái món ăn mang đặc trưng của Thái Lan. Đó là món lẩu nướng Mukratha. Ui, người ta để nguyên con bò phía trước luôn. Vô trong Hy vọng là sẽ không bị dính bản quyền nhạc. Để Khoai thấy người ta. Chào điครับ. Ngồi đây luôn anh mà. The beef from Thailand. Yes. Khoai nghĩ là Khoai sẽ thử thịt bò Phong Giang của Thái Lan nên Khoai sẽ coi cái menu này. Còn bên đây là Wagyu. Yes. Đây là bò Wagyu. Premium. Ah. Can you give me the big set? Rib eye. Wagyu beef. Yes. No, just Thailand beef. Oh, you're calm.
Lưỡi thì sao? Ăn lưỡi không? Lín. Lít. Yes. Yes. Và lít. Cái gì nữa? Sần kho. Yeah. Where? Get one sần kho. And one T-bone. Yeah. Yeah. Sông tấm. Sông tắm. Yeah, sông tấm. Rồi kêu thêm 2 cái trứng muối. Oh my god. Cuối cùng cũng đã hoàn thành xong việc đặt đồ ăn. Ở đây có 2 loại thịt bò, một là thịt bò Wagyu và một cái là Phong Giang Kram của Thái Lan. Hồi nãy mình đi qua cái trang trại bò của Thái Lan rồi cho nên quyết định là mình sẽ phải ăn bò Thái Lan thử xem nó khác biệt hay là nó ngon hơn thịt bò bình thường chỗ nào. Khoai có kêu một cái phần cơm bồ lớn và một cái phần lưỡi cũng như là những cái món ăn nhỏ nhỏ khác nữa. Cảm ơn Sam. Cái set lớn rất là nhiều loại thịt trong đây. Đẹp ha? Quá hấp dẫn luôn. Trông chờ để được ăn. Này chắc là ba rọi nè. Đây là cái thịt thăn. Wow. Đây là một cái nồi lẩu đặc biệt. Lẩu ở trong và nướng bên ngoài. Thường người Thái á, cái này gọi là mukratha, là một cái loại lẩu nướng. Nhưng mà cái thiết kế bình thường á, là sẽ là nướng chính giữa, xong rồi lẩu là cái viền nước bên ngoài. Nhưng mà dạo gần đây thì Khoai thấy người Thái hay là ăn theo cái kiểu là lẩu đổi ngược lại, là cái phần chính giữa đây giữ nước, ở bên ngoài là cái viền để mà có thể nướng hoặc là áp chảo thịt. Ồ. Mình sẽ nướng bắp bò đầu tiên, và bây giờ Khoai sẽ ăn thử miếng này nha. Này, miếng này chính là miếng này là thịt bắp được cắt mỏng, mềm, vẫn còn cái độ dẻo dẻo từ cái xớ gân. Cái nước sốt nó theo kiểu chua chua ngọt ngọt cay cay và thơm mùi tỏi ớt. Và cái sốt này lại có thêm cái mùi rễ ngò. 3 loại sốt là 3 cái hương vị khác nhau. Xin lấy một miếng này để mà nhúng. Nhìn đẹp ha, tròn vo. Cái này là thăn, mềm, ít béo. Nhưng mà ngon nhất là Khoai thấy cái sốt này người ta pha rất là hợp với khẩu vị Việt Nam á. Chua chua ngọt ngọt, thơm tỏi, thơm ớt. Cao lên xíu mà. Cao lên. Phần thăn vẫn là phần thịt mà dành cho những người thích ăn thịt mềm nhất. Khoai thấy thịt bò của Thái Lan á có vẻ ít béo hơn so với lại những cái giống bò ở Âu Mỹ hoặc là ở Nhật. Một phần có thể là do thời tiết ở Thái Lan nó nóng hơn, cho nên là cái thịt bò sẽ ít mỡ hơn. Mọi người khi mà ăn thịt bò chỉ cần mình nhìn thấy cái vân mỡ trong thịt bò thì mình có thể phân biệt được bò đó mềm nhiều hay mềm ít. Khi mà cái vân mà hoa cương ở trong thịt bò nó càng nhiều, mỡ và thịt xen lẫn càng nhiều, nó càng nổi vân, thì thịt bò đó là một cái dấu hiệu của thịt bò càng mềm. Thật là sung sướng mọi người, khi các người bạn của mình đã nướng thịt bò chín rồi, mình chỉ cần gắp và mình ăn. Xin cảm ơn. Tội nghiệp nhất là em Khoai nó phải cầm máy quay, nên mình sẽ phải ăn để chọc tức nó. Mời em. Ăn đi anh. Cảm ơn em, anh mời vậy thôi chứ anh đâu có ý định mời thiệt đâu. Miếng này dai mọi người. Trong cái set lớn á, có một cái phần bò dai. Khoai không biết là bò là phần đó ở đâu. Khoai nghĩ là phần mông của bò là cái phần đó thịt nó nhiều, nhưng mà nó sẽ hay bị dai. Và người ta hay bỏ vô trong mấy cái set này để mà nhìn cho nó nhiều á, vì phần đó thường sẽ rẻ. Siêu mỏng dính luôn, gắp nhẹ nhẹ không nó sẽ bị rách. Em Khoai quyết định là bạo lực quá vậy, cho xin cái lưỡi đi. Đây là phần lưỡi. Ôi, đã có người lấy một miếng rồi. Lưỡi này cũng đã được cắt mỏng, rất mỏng luôn. Và Khoai nghĩ là Khoai sẽ áp chảo.
Cái lưỡi bò sắc mỏng như vậy ăn giòn giòn sật sật, ngon mọi người ơi. Nó rất là đậm vị thịt, sật sật giòn giòn. Là một trong những cái phần rất là ngon. Nhưng mà nếu chế biến không đúng cách á thì nó rất dễ bị dai và nó sẽ có mùi hôi. Mà tiệm này thì ngon. Khoảng tầm 7 giờ tối ở đây sẽ có nhạc sống. Mấy bạn nhân viên ở đây rất là dễ thương và hỗ trợ nhiệt tình. Vì bất đồng ngôn ngữ á, cho nên là mọi thứ nó sẽ khó khăn hơn một chút. Nhưng mà đổi lại thì sự nhiệt tình của các bạn lại làm cho Khoai với lại mấy đứa bạn cảm thấy rất là thoải mái á. Cuối cùng thì cũng đang uống no say rồi. Cảm ơn mọi người đã coi tới đây. Giờ thì Khoai sẽ về lại khách sạn để mà chuẩn bị thể lực cho ngày mai khám phá tiếp. Nhớ bấm đăng ký, bấm like nếu thích clip này. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau nha. Bye bye. Mình là Khoai lang thang. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.